안녕하세요. 안녕하세요. 이름이 무엇입니까? 제 이름은 장명호입니다. 올해 몇 살입니까? 올해 22살입니다. 어디에서 태어났어요? nghệ an 입니다. nghệ 안에서 태어났지만 bình định 에서 자랐습니다. nghệ安에서 태어났지만 bình định 에서 자랐습니다. 집이 어디에 있어요? bình định 에 있습니다. 생일이 언제입니까? 5월 월. 5월 27일입니다. 지금 몇 시예요? 지금은 5시입니다. 4시. 오후 4시 12분입니다. 지금은 오후 4시입니다. 오늘은 무슨 요일입니까? 오늘은 무슨 요일입니까? 오늘은 화요일입니다. 그럼 오늘은 몇 월 며칠입니까? 오늘은 2월 1월 2월 1월 29일입니다. 그거 어제고 오늘은 27일입니다. 27일 27일. 27일입니다. 부모님 성함이 어떻게 되세요? 아버지는 정말탱입니다. 어머니는 그녀입니다. 부모님 연세가 어떻게 되세요? 아버지는 52세입니다. 어머니는 47세입니다. 부모님 직업은 무엇입니까? 부모님께서는 소아돼지를 키웁니다. 가족은 몇 명입니까? 가족은 모두 4명이 있습니다. Kế 부모님, 형, 그리고 저입니다. nhớ trả lời câu này là phải liệt kê luôn thành phần gia đình của mình nhé. 형제가 몇 명입니까? 형제 형제는 한 명이 있습니다. Rồi đối với câu hỏi có mấy anh chị em thì có những ai kể tên ra luôn, không cần phải trả lời là 형제 한 명이 있습니다. Người ta lại tiếp tục phải hỏi em ấy, cho nên trả lời cụ thể cho cô luôn là 한 형. 명, anh trai, một anh trai đúng không? 형 한 명 형 한 명 있습니다. 있습니다. 형 한 명 있습니다. 형 한 명 있습니다. 지금 무엇을 공부하고 있나요? 지금 무엇을 공부하고 있나요? 지금 한국어를 공부하고 있습니다. 한국어를 배운 지 얼마나 됐어요? 8월부터 11월까지 한국어를 공부했습니다. 그럼 몇 개월이 됐어요? 한국어를 공부한 지 정확히 몇 개월이 됐어요? 한국어를 배운 지 얼마나 됐어요? 몇 개월? 몇 개월? 1개월, 2개월, 3개월, 4개월?
4개 4개월 4개월 한국어를 공부한 지 4개월이 됐습니다. 4개월이 4개월이 되었습니다. 되었습니다. 4개월이 되었습니다. 그럼 하루에 몇 시간 정도 한국어를 공부했습니까? 저는 매일 6시간 6시 Đối với 시간 và 시 đây là hai anh từ đơn vị mà chúng ta cần phải kết hợp với bảng số đếm thuần hàng. 6시간쯤 한국어를 공부합니다. Em vừa thực hiện một lỗi sai như sau. Thứ nhất, nếu em muốn diễn tả có một hành động hoặc sự kiện xảy ra vào lúc 6 giờ thì lúc này em sẽ cho biểu hiện đó là dọ sót si gắn tiểu từ e để xác định thành phần trạng ngữ chỉ thời gian trong câu. Ví dụ 아침 6시에 일어납니다. Tôi thức dậy vào lúc 6 giờ sáng. Còn nếu trong trường hợp em muốn diễn tả làm một hành động gì đó trong suốt một khoảng thời gian bao lâu ấy, trong trường hợp này em bảo rằng là mỗi ngày học tiếng Hàn 6 tiếng đồng hồ đúng không? Thì 6 tiếng nó không phải là mốc thời gian mà nó là khoảng thời gian. Mà đối với trường hợp khoảng thời gian thì sẽ không cho kết hợp tiểu từ e ở phía sau để tránh nhầm lẫn với trạng ngữ chỉ thời gian. Mốc thời gian diễn ra hành động hoặc sự kiện. Vậy nên học tiếng Hàn một ngày 6 tiếng chúng ta sẽ trả lời là 하루에 6시간 한국어를 공부합니다. Nghe kịp không? 하루에 6시간 không gắn gì hết. 한국어를 열심히 공부합니다. rồi tiếp tục. 한국어 공부할 때 뭐가 가장 어려워요? 문법이 가장 어렵습니다. 한국어를 어떻게 공부해요? 매일 단어 100개와 문법 4개를 공부합니다. 한국어를 공부하는 이유가 뭐예요? 한국에 유학하기 위해서요. 한국에 유학하기 위해서요. 어느 고등학교를 졸업했어요? 한양고등학교를 졸업했습니다. 고등학교를 언제 졸업했어요? 2025년 10월에 고등학교를 졸업했습니다. 고등학교를 졸업한 후에 뭐 했어요? 고등학교를 졸업한 후에 안파유학원에서 한국어 공부를 시작했습니다. 고등학교 때 잘했던 과목이 뭐예요? 가장 잘했던, 잘할 수 있는 과목이 뭐였어요? 가장 좋아하는 과목. 잘한다, 잘할 수 있다. 물리학입니다. 물리. 물리. Hai rươi gặp nhau đọc thành âm L. 물리. Rươi gặp Niên cũng đọc thành âm L. 물리. 물리 과목을 Em sẽ đổi thành 영어. 물리. Chỉ vì một chữ L mà đổi thành 영어 hả? Cả đáng không? 그럼 고등학교 때 못했던 과목이 뭐예요? 공부 잘하지 못한 과목. Không biết môn nào hết cô ơi. Câu hỏi của cô là gì? Dịch cô nghe. 못했던, 못해요. 못했던 과목. Môn học mà em không giỏi nhất. Không nhất. Môn văn, 문학. 문학입니다. 문학입니다. 고등학교 평균 점수가 얼마예요? 8.5, 8.9입니다.
지금 어떤 교재로 한국어를 공부하고 있습니까? 지금 한국어를 어떤 교재, 어떤 책, 교재로 공부하고 있습니까? đang học Đang học tiếng Hàn bằng giáo trình nào? giáo 현재 theo 한국어를 어떤 교재로 공부하고 있습니까? giáo trình tiếng Hàn tổng hợp nó như nào? 베트남을 위한 한국어 종합 교재. 잠시만. cô cũng không nhớ chính xác tên của giáo trình tiếng Hàn tổng hợp nữa. 베트남인을 위한 종합 한국어. 베트남을 위한 종합 한국어 교재입니다. 어떤 교재로 한국어를 공부했어요? Trong hát 종합. là giáo trình, 종합 là tổng hợp. còn cái câu nãy câu hỏi là Em học bằng giáo trình gì? 현재, 지금 한국어를 어떤 교재로. 교재, 교재 là gốc giáo ấy, và chè là gốc tài. 교재 giáo tài, tài liệu sử dụng cho công tác giáo dục giảng dạy. chỉ có đâu Không. giáo tài 교재 hoặc là 교과서, giáo khoa thư, nhưng đó là sách giáo khoa mất rồi. Sách giáo khoa thì xài cho từ trung học phổ thông đổ xuống. 왜 한국에 유학 가고 싶어요? 저는 다른 언어를 공부하고 싶기 때문입니다. 그리고 다른 나라의 나라와 문화를 체험하고 싶기 때문입니다. 한국에 가는 목적이 무엇입니까? 대학교에 입학하기 위해서요. 인제대학교에 인제대학교. 나노융합공학을 전공하기 위해서 한국에 유학하는 겁니다. 인제대학교에 나노융합공학을 인제대학교에서 chuyên ngành 나노융합공학을 전공하기 위해서 하기 위해서요. 어느 대학교에서 공부할 거예요? 인제대학교입니다. 그 대학교는 어디에 있어요? 김해에 있습니다. 왜 그 대학교를 선택했어요? 좋아하는 전공이 있기 때문입니다. 그리고 학교의 교육 수준이 높고 좋기 때문입니다. 장학금이 많기 때문입니다. 한국에서 몇 년 동안 살 거예요? 저는 한국에서 5년 8년 동안 8년 8년 동안 8년 동안 8
8년 동안 살겠습니다. 살겠습니다. 한국에서 무슨 전공을 공부할 거예요? 나노융합 공학을 전공하겠습니다. 한국에서 어디에 살 거예요? 학교 기숙사에서 살겠습니다. 인제대학교의 기숙사에서 살겠습니다. 인제대학교 인제대학교의 기숙사에 기숙사에서 에서 오케이 cả hai đều đúng. 기숙사에서 살겠습니다. 살겠습니다. 어학 연수는 어느 대학교에서 할 거예요? 인제대학교입니다. 어학 연수 là gì? học tiếng chương trình đào tạo hệ tiếng. 어학 연수 과정 후에 What? 계획이 뭐예요? mấy 단어 어학 연수 과정 후에 아, 후에 한 다음에 그 후에 전공하겠습니다. 그 후에 나노융합 나노융합 공학을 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 공부하겠습니다. đừng trả lời chung chung nữa này tôi sẽ lên chuyên ngành. Mà đối với những câu như vậy nãy giờ cô đã nhắc đi nhắc lại em rất nhiều lần rồi. Trả lời thẳng vào trọng tâm cho cô. Học đại học học ở trường nào, chuyên ngành gì luôn. Mình nhất quán từ đầu đến cuối người ta sẽ đỡ hỏi lại. 인제대학교에서 나노융합공학을 전공하겠습니다. 학업 계획을 말해보세요. 학습 계획. 학업 계획 chỉ là một cách diễn đạt khác thôi. 학습 계획에 대해서 한번 말씀해 주세요. 먼저 어학 연수를 공부하겠습니다. 매일 단어 몇 개와 문법 몇 개를 공부하겠습니다. 목표는 토픽 4급을 따겠습니다. 그 후에 그 후에 나노융합 공학을 전공하겠습니다. 학교기 활동과 교실의 학습 동아리방에 참가 동아리방에 참가하겠습니다. 장학금을 따도록 노력하겠습니다. 목표는 토픽 5급을 따겠습니다. 5급을 따겠습니다. 여름방학에 경험을 쌓기 위해서 아르바이트를 하겠습니다. 감사합니다. 좋아요. 학비는 나중에 누가 내줄 거예요? 학비 누가 해줘요? 누가 내줄 거예요? 부모님입니다. 예금 통장에 얼마나 있어요? 예금 통장에 얼마가 있는지 알아요? 지금 한국 유학 준비하기 위해서 예금 통장 만들었잖아요. 예금 통장에 지금 돈이 얼마나 있어요? cái sổ tiết kiệm đúng không? Cái sổ đúng không? 얼마 있어요? 좀
Chi chôm ship Bao nhiêu tiền bằng tiếng Việt cơ? 180 triệu. 180 triệu. Thì 100 triệu phải bắt đầu bằng ọc. Y đó. 80 triệu đọc riêng ra, 80 triệu bắt đầu bằng 천. Mình sẽ bắt đầu với lại 8,000만 동입니다. 저금 통장에 1억 1 số 1 bạn chim ri ơi, nó nối âm lên 1억 ọc nhá, 1억 8천만 동입니다. 1억 1억 8천만 동입니다. 2억 ọc chữ O với chữ K ở vị trí bạch chim ấy, K bình thường. 1억 đọc nối âm thành là 1억 1억 8천만 동입니다. 1억 8천만 동입니다. 1억 8천만 동입니다. 인제대학교에서 한국어를 공부하면 1년 학비는 얼마예요? 500만 원입니다. 506만 원입니다. 생활비는 얼마나 준비했어요? 510만 원입니다. Yeah. Nên triệu xéo trên nghìn mua 560만. 원. Trời, cô cũng sai nữa. 560만 원. 10만. 5.600.000 won. Học phí rẻ vậy? 560만 원. Chắc tại không phải khu vực sâu ấy. 생활비는 얼마나 준비했어요? 좀 100만 원입니다. 생활비 얼마? 한 달에 100만 원입니다. 한 달에 생활비 100만 원 정도 준비했습니다. 부모님 수입은 한 달에 얼마입니까? 부모님 수입은 한 달에 6천만 동입니다. 부모님 직업이 뭐예요? 부모님은 소아트치료입니다. 오늘 날씨가 어때요? 오늘 날씨가 덥습니다. 토픽 자격증이 있어요? 아니요, 없습니다. 한국에 가서 어디에 여행하고 싶어요? 부산에서 여행하고 싶습니다. 왜 부산에 가고 싶어요? 바다에서 수영하고 싶기 때문입니다. 좋아하는 색깔이 뭐예요? 까만색입니다. 성격이 어때요? 활발하고 활발합니다. Nếu chỉ có một tính cách thì lấy tính từ gắn đuôi ao vô hoặc Bismillah kết thúc chứ. Cô tưởng đâu em sẽ có thêm một tính chất nữa nên cô mới nối thành hoài bay hà cố ấy, hoài ba rờ cố. Ví dụ mình bảo rằng là hoạt bát và tích cực chẳng hạn, tích cực sẽ là 긍정적입니다. 긍정적입니다. khó quá hả? 성실합니다. 성실, 성 chữ thành ấy, sờ o ngờ song, 실 sờ y r, 성실 chăm chỉ và thành thật. 성실합니다. 성실합니다. sờ o ngờ 실 성실합니다. Cô đọc nói âm á, đáng lẽ nó phải là 합니다 đấy. 성실합니다. 허바하고 성실합니다.
한국 음식을 좋아해요? 저는 김밥을 좋아합니다. 한국에 가서 제일 먼저 하고 싶은 게 뭐예요? Muốn làm gì khi mình đến Hàn Quốc? 한국에 가서 제일 먼저 하고 싶은 게 뭐예요? 한국 사람과 이야기하고 싶습니다. 시간 있을 때 뭐 할 거예요? 집 근처에서 산책하고 싶습니다. 집 근처 공원에서 산책합니다. 집 근처 공원에서 học là em sẽ là 공원에서 공부? 공원에서 산책합니다. 산책합니다. 꿈이 뭐예요? 제 꿈은 잘하는 엔지니어가 될 것입니다. 되는 것입니다. 되는 것입니다. 잘하는 엔지니어가 되는 것입니다. 10년 후에 어떤 사람이 되고 싶어요? 10년 후에 10년 후에 어떤 사람이 되고 싶어요? 성공하는 사람이 되고 싶습니다. 기술자가 되고 싶습니다. 엔지니어, 전자 기술자가 되는 겁니다. 오늘 점심에 뭘 먹었어요? 오늘 점심에 bánh mì 먹었습니다. 고향에 대해 소개하세요. 제 고향은 저는 nghệ 안에서 태어났고 부산에서 자랐습니다. 부산은 맛있는 음식과 유명한 관광지가 있습니다. 맛있는 음식은 bánh xèo, cháo, bánh xèo bún dây, tiết trộn tương 입니다. 유명한 관광지는 Quy Nhơn, Cù Lao Xanh Som, Lan Dương, Thawa, tương 입니다. 또한 여기는 아름다운 해수욕장이 있습니다. 기회가 있으면 부산에서 여행해 보세요. 좋아하는 운동, 스포츠가 있어요? 저는 축구를 좋아합니다. 한국에 대해 아는 것이 있어요? 뭔데요? 한국에 대해 본인이 아는 것. 예를 들어서 김치, 예를 들어서 김밥, 한복, 한국 문화, 한국 정치, 역사, 뭐. Cái mà bạn biết về Hàn Quốc hả? 네, 맞아요. 저는 한국의 문화는 다양합니다. 한국의 가장 큰 명절은 추석입니다. 이날에 보통 한국 사람은 성병을 먹습니다. 그리고
보름달을 보면서 소원을 소원을 빕니다. 저는 송편을 성병을 먹어보고 싶습니다. 좋아하는 한국 영화 있어요? 네, 한국 영화를 좋아합니다. 무슨 영화를 좋아한대요? 남자 cái phim gì em quên mất rồi cô ơi. Nani? Rồi nhớ đi thi vào câu 13 là câu miêu tả bộ phim Hàn Quốc bạn yêu thích, rồi em tính làm sao? Nếu như thế thì em sẽ nói bằng tiếng Anh. 꽃보다 남자 꽃보다 남자 영화를 좋아합니다. nó cũng không phải là giọng hoa nữa, nó là drama cơ. Giọng hoa thì phải lấy một cái tên, ví dụ như là Kỳ Sang Trung, ký sinh trùng. Kỳ Sang Trung. 오늘 몇 시에 일어났어요? 오늘 몇 시에 일어났어요? 오늘 6시 반에 일어났습니다. Đã có sự điều chỉnh kịp thời, tuy nhiên còn thiếu một thông tin quan trọng, đó chính là buổi. 아침 6시 반에 일어났습니다. Nhớ gắn buổi trước giờ, và đối với giờ và tiếng đồng hồ thì chúng ta chỉ có thể cho kết hợp với số đếm thuần hàng. 한국 수도는 어디예요? 서울에 있습니다. 서울입니다. 서울입니다. 베트남의 수도는 어디예요? 하노이입니다. 하노이입니다. 지금 한국에서 친척이나 친구가 있어요? 한국에 친척, thân thích là họ hàng. 친구 있어요? 아니요, 없습니다. 졸업 후에 본인의 계획이 뭐예요? 저는 한국에서 3년 동안 살고 있겠습니다. 그 후에 베트남에 돌아가겠습니다. 베트남이 베트남이 회사에서 취직하고 있겠습니다. Phần của em chưa có thông tin của tên công ty mà em muốn làm sau khi tốt nghiệp. Về tìm cho cô một cái tên và nghiên cứu kỹ về cái công ty đấy, năm thành lập, làm về mảng gì cho cô nhé, vị trí nào ở đâu và tại sao em muốn làm việc ở công ty đó. Trời ơi. Đây là một thông tin rất dễ bị hỏi, kỳ trước đã bị hỏi rồi nha. Em sẽ trả lời là Samsung. Năm trước là như có một đợt 40 bạn đi thi và 35 bạn đều trả lời là Samsung 회사에 취직하고 싶어요. Câu hỏi tiếp theo của lãnh sự đó là em biết năm thành lập của công ty Samsung là bao nhiêu không? Không ai trả lời được hết, có ai mà nhớ đâu. cô làm sao mà né, nếu mà trả lời như thế làm sao mà né vào đâu không? Không phải né mà bây giờ mình phải chuẩn bị cho nó, chứ không có cách né. Mình phải chuẩn bị, mình còn thời gian để chuẩn bị trước mà, cho đến khi em nhận cuộc gọi từ tổng lãnh sự. 공부 끝나고 언제 베트남으로 돌아갈 거예요? 3년 동안 한국에서 3년 동안 살고 한 후에 베트남에 돌아가겠습니다. 예전에 비자 떨어진 적이 있어요? câu này quan trọng. 예전에 비자 떨어진 적이 있어요? 아니요, 없습니다. 이번은 처음입니다. 네. 아니요, 없어요. 이번은 처음입니다. đầy đủ câu như vậy cho cô. 아니요, 없습니다.
이번은 처음입니다. 처음. 유학, 한국에 유학 가기 위해서 무엇을 준비했어요? 먼저 유학 서류를 완성하겠습니다. 그 후에 비자를 신청해야 합니다. Có hai thứ em cần phải chuẩn bị trước khi đi du học. Thứ nhất là hồ sơ và thứ hai đó là tiếng Hàn. 한국에 유학 가기 위해서 서류를 준비했습니다. 동시에 đồng thời anh và 유학원에서 한국어도 열심히 공부했었습니다. Tập là phải học tiếng Hàn. học tiếng Hàn có chăm chỉ tại trung tâm ABC. 한국에 유학 가기 위해서 서류를 준비했습니다. 동시에 안파 유학원에서 한국어를 열심히 공부했습니다. 한국에 유학하기 전에 서류를 준비해야 합니다. 그리고 한국어를 열심히 공부해야 합니다. 한국어를 공부한 지 얼마나 됐어요? 한국어를 공부한 지 4개월이 되었습니다. 불법 체류에 대해 어떻게 생각을 하나요? 불법 là bất pháp, tức là bất hợp pháp. 체류 là cư trú. 불법 체류, cư trú bất hợp pháp. Mở cái file PDF cô gửi cho em ra, nó sẽ có câu này. 불법 체류에 대해 어떻게 생각을 해요? Em suy nghĩ như thế nào về việc cư trú bất hợp pháp? 법을 안 지키면 안 됩니다. Nhưng hay trả lời là em sẽ tuyệt đối không cư trú, không lưu trú bất hợp pháp. 앞으로 한국에서 불법 체류 절대 하지 않겠습니다. 한국에서 공부하는 동안 불법 체류를 하지 않겠습니다. 불법 체류. 불법 체류. Cái này em mới nghe lần đầu. Không cần quan tâm nó đâu, kệ đi. Tiếp tục. 아르바이트 하고 싶어요, 나중에? 저는 6개월 후에 아르바이트를 하겠습니다. 저는 한국의 교정과 법을 잘 지키겠습니다. 교정, bọc bọc bươi chứ không phải bọc rươi, đừng có gắn vô tội vạ như vậy. bọc bươi. 교정과 법을 잘 지키겠습니다. 잘 지키겠습니다. 영사관에 어떻게 왔어요? 여서강에 택시로 왔습니다. 왜 베트남에서 공부하지 않고 한국에 유학가고 싶은 건가요? 저는 한국을 좋아하기 때문이다. 그리고 한국의 교육 수준이 높고 좋기 때문입니다. 자금이 많기 때문입니다. 그래서 한국에 유학하고 싶습니다. 부모님은 유학 가고 싶다고 말씀드릴 때 어떻게 생각하시나요? 부모님께 저는 한국에 유학 가고 싶어요 라고 말씀드렸을 때
부모님께서 어떻게 반응하셨어요? 어떻게 생각하셨어요? Em hiểu rồi nhưng mà em không biết trả lời như nào. 저희 부모님은 응원합니다. ủng hộ. 저희 부모님께서는 응원합니다. 제 유학 계획을 Em đây là câu đó là 부모님은 응원합니다. hoặc là 동의하고 응원해줍니다. 부모님은 응원합니다. Có những cái sự cố chấp. Có một câu hỏi này gần đây đã xuất hiện, nhưng mà cô nghĩ em sẽ cần phải dành thêm thời gian để suy nghĩ về việc mình sẽ trả lời cái gì trong câu này. Đó chính là 본인이 선택한 전공 앞으로 본인에게 어떤 기회를 줄 수 있을 거라고 생각해요? 나노 용합 공학을 전공하겠다고 답을 했잖아요. 그러면은 앞으로 나노 용합 공학 전공은 어떤 기회 줄 수 있을 거라고 생각해요? Em nghĩ rằng là chuyên ngành mà em đã chọn, chuyên ngành nano tổng hợp, kỹ thuật nano tổng hợp sẽ mang lại cho em những cơ hội gì? 한국 기업에 취직할 기회가 있습니다. Em sẽ trả lời là hình như là em sẽ trả lời là 이 전공은 다양한 직종이 있습니다. 그리고 졸업한 후에 많은 취직 기회가 있습니다. 많은 취직 기회가 있습니다. Nhưng quan trọng phải là 한국 회사 nhé, 한국 기업 nhé. 만약 면접을 본 다음에 이번에 떨어지면 어떻게 할 거예요? 선배 Câu hỏi của cô là gì? khi mà gặp khó khăn thì là ấy là 떨어지다 là nếu rớt. Lần phỏng vấn này em sẽ làm gì? trời 만약 이번에 떨어지면 어떻게 할 거예요? 한국어를 열심히 한국어를 죄송 hết mình là trời. Rồi, bình tĩnh. Hiện tại năng lực của em rõ ràng hơn so với những gì em thể hiện, nhưng mà chính bản thân em vì quá sợ hãi, nỗi sợ của em đã đang bao trùm lấy em rồi, nên là em tự đóng khung mình trong những câu trả lời luôn. Tức là em hoàn toàn có thể diễn đạt ý nghĩa của cái câu trả lời đấy ngay tức thời, nhưng mà bây giờ em lựa chọn đi theo khuôn khổ, em lựa chọn đi theo lối mòn có sẵn. Đối với câu hỏi rằng là nếu giả sử lần này bạn rớt bạn sẽ làm gì, thì đương nhiên mình sẽ học tập chăm chỉ hơn, chuẩn bị lại hồ sơ và apply lại cho lần sau. Nhưng mà lý do của việc đó là cái gì? Thì em phải nhấn mạnh ngay từ lần đầu tiên, đó chính là 저는 진짜 한국에 유학하고 싶습니다. 한국에 가서 인제대학교에서 나노용합 공학을 전공하겠습니다. Đừng bao giờ quên điều đó. Nó giống như là cái ngọn hải đang chỉ đường cho em tới đó vậy đó. Vậy thì sao? 그래서 만약 떨어지면 베트남에서 한국어를 더 열심히 공부하고 토픽 시험을 보겠습니다. Nếu mà phải chờ thêm 6 tháng em sẽ có thêm 2 đợt thi TOEIC. Vậy thì lúc này, trước đó em chưa có TOEIC đúng không? Bây giờ em sẽ phải chuẩn bị thêm TOEIC để chứng minh cái mục đích sang hàng học tập nghiêm túc của mình. Muốn chứng minh không thể chỉ nói bằng lời rằng là tôi đã học hành rất là chăm chỉ một ngày, tôi học 25 tiếng. Không ai nhìn thấy được điều đấy hết đó. Mà người ta sẽ nhìn thấy thông qua những bằng chứng em đưa cho người ta, và TOEIC chính là một trong những bằng chứng rõ ràng nhất.
Vậy thì mình sẽ nói rằng là đầu tiên là mình khẳng định tại sao mục đích cho việc nộp lại là gì. Có người khi mà người ta rớt một lần, người ta sẽ bảo thôi không có đi du học Hàn nữa, người ta ở lại học ở Việt Nam hoặc là chuyển hướng đi sang một cái nước khác, và người ta sẽ xem đó là ý trời, đó là vận mệnh, mình không thuộc về Hàn Quốc chẳng hạn. Nhưng ở đây em vẫn quyết định quay lại tiếp tục học và tiếp tục apply lại hồ sơ. Hai ý đó chúng ta sẽ đưa vào, nhưng trước mắt em phải cho người ta thấy rằng là tại sao em lại apply lại, là vì tôi thật sự muốn đi du học Hàn Quốc. 저는 한국에 진짜 유학 가고 싶습니다. 그래서 nếu rớt 떨어지면 베트남에서 한국어를 다시 공부하고 토픽 시험도 보겠습니다. 서류도 다시 준비한 다음에 6개월 후에 비자 신청을 다시 하겠습니다. Soạn lại phần nội dung này và cô sẽ sửa cho em rồi hãy học thuộc nhé. Còn một phần nữa đúng không? 왜 고등학교 늦게 입학했어요? 저는 중학교를 졸업한 후에 합격 서류를 분실했습니다. 그래서 이정에 입학하지 못했고 집에서 부모님께 도와드렸습니다. 2020년에 코로나 팬데믹이 발생했습니다. 그래서 입학처 자진행 하지 못했습니다. 결국 2022년에 입학 서류 준비하고 화양고등학교에 입학했습니다. 고등학교를 졸업한 후에 한국 유학 준비하고 알파 유학원에서 한국어 공부를 시작했습니다. 수고 많으셨습니다. 감사합니다.